高低论道。 Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 123, sau khi Diệp Phàm cùng Hoa Vân Phi giao chiến, anh ấy đã tẩn cho tên kia một trận ra trò khiến hắn ta không thể đứng dậy nổi nữa. Cuối cùng là tung ra sát chiêu, Diệp Phàm lập tức kết liễu đối thủ. Tuy nhiên, tên kia lại không dễ bỏ mạng như vậy. Những tưởng hắn ta đã thân thử đạo tiêu thì bất ngờ bầu trời lại xuất hiện dị tượng. Sau đó, thân thể Hoa Vân Phi liền bị hút vào trong. Thấy thế, Diệp Phàm lập tức thi triển hư không thuật xuyên qua hư không, lao tới giữ lấy cái xác của Hoa Vân Phi lại. Đáng tiếc, vẫn là chậm một bước. Khi thi thể của Hoa Vân Phi hoàn toàn biến mất, chỉ còn lại thanh âm vang vọng nói: "Ta không thể thi triển toàn bộ thực lực, nếu không, kết quả đã khác." Lời hắn ta vừa dứt, ở bên trong dị tượng kia lại bất ngờ xuất hiện những dao động nhẹ. Một hồi lâu sau, từ bên trong đó, Hoa Vân Phi một lần đi ra. Thật không ngờ, tên này đã luyện được hoàng kiếp tái sinh thuật và sống lại. Tuy nhiên, hắn ta không dám chiến nữa mà liền tiến vào hư không rời đi. Còn Diệp Phàm, sau trận chiến, thân hình anh ấy liền rơi xuống mặt đất, trên miệng thổ huyết và bị thương không nhẹ. Nhìn hắn như vậy, Cơ Tử Nguyệt sợ hãi, nàng muốn lao lên thì liền bị người của Cơ gia ngăn cản lại, không cho tiến lên. Cứ như vậy, cảnh tượng Diệp Phàm giả vờ đau đớn gục ngã kia dần qua đi. Không lâu sau, ở tại một quán trọ rộng lớn, bây giờ Diệp Phàm đang cùng với mấy huynh đệ của mình trò chuyện. Sau chuyến đi thành công của Diệp Phàm, mọi người vô cùng vui sướng. Tuy nhiên, đang bàn bạc thì Tiểu Nhị lại đem đồ ăn tới. Thế nhưng, 5 người chỉ có 3 cái bánh bao, bởi vậy bọn họ liền bày trò xem ai nhanh tay nhanh mắt. Theo tiếng hô, chỉ nháy mắt sau, cả đám đã vồ lấy bánh bao, chỉ có Hắc Hoàng là chậm mồm đã bị mọi người chơi một vố. Cứ thế nó gừ gừ đòi cắn cả bọn, khiến đám người Diệp Phàm được một trận cười khoái chí. Cũng trong lúc đó, ở tại một nơi khác, cũng chẳng biết vì sao Tiểu Niếp Niếp lại đang bị mấy tên người của Âm Dương giáo bắt giữ. Thế nhưng mặc dù bị bắt, Tiểu Niếp Niếp trên tay vẫn cầm chiếc vòng mà Diệp Phàm đưa cho. Chính vì vậy, nam chính cũng phát hiện ra cô bé gặp nguy hiểm. Còn đám người kia, bọn họ vẫn chưa biết gì mà lớn tiếng dọa nạt. Đáng tiếc, bọn họ vẫn không thể đạt được mục đích của mình và rời đi. Và chẳng bao lâu sau, Diệp Phàm rốt cuộc cũng lần theo thần niệm mà mình lưu lại để tới được nơi trú ngụ của mấy tên Âm Dương giáo. Rất nhanh, thân hình anh ấy liền băng qua biển lửa và tới được sao huyệt của bọn chúng. Chẳng mấy chốc, anh ấy đã thấy Tiểu Niếp Niếp. Thế nhưng, có vẻ như bọn người kia chỉ dùng cô bé để dụ Diệp Phàm đến đây mà thôi. Bởi vì, ngay khi nam chính tới, nữ nhân cầm đầu Âm Dương giáo đã xuất hiện. Thấy Diệp Phàm, cô ta liền cười khoái chí rồi bắt đầu nói mỉa mai. Đáng tiếc, Diệp Phàm lại không dễ chơi như vậy. Vừa đến, anh ấy đã liền cùng nữ nhân kia võ mồm hết sức quyết liệt. Sau một hồi, hai bên mồm mép qua lại, ngay lập tức cuộc chiến cũng liền nổ ra. Thân hình phóng lên không trung, Diệp Phàm liền một kiếm chém ra. Đối diện lưỡi kiếm của Diệp Phàm, cây gậy trong tay nữ nhân kia vung lên, sau đó chỉ vung nhẹ nó, đòn công kích kia liền bị phá giải. Đến đây, cả hai lập tức phóng người về phía đối thủ mà giao chiến. Nhất thời, một cuộc chiến ác liệt giữa hai bên cũng liền diễn ra. Chỉ trong nháy mắt, cầm cây gậy của mình trong tay, nữ nhân kia liền cùng Diệp Phàm va chạm hàng trăm lần, không trung ầm ầm rung động. Chẳng mấy chốc, cả hai đã khiến hang động tối tăm này lóe lên từng luồng ánh sáng chói mắt. Thế nhưng, trận chiến này lại không chỉ có Diệp Phàm. Từ phía xa, thân hình Bàng Bác đã điềm bay tới, mang theo khí thế mạnh mẽ, hắn ta liền lao về phía đám người Âm Dương giáo mà công kích. Cũng bởi vậy, đối thủ ngã xuống như dạ. Tuy nhiên, thành nữ của Âm Dương giáo, kẻ cầm đầu kia thì rất mạnh, Diệp Phàm cũng không phải đối thủ của bà ta. Rất nhanh, anh ấy cùng Bàng Bác đã bị bà ta đẩy lùi và phải liên tiếp chống đỡ công kích. Thậm chí giờ khắc đó, nữ thần kia còn thi triển ra bí pháp vô cùng quỷ dị, khiến Diệp Phàm và Bàng Bác không khỏi có chút kinh ngạc. Mặc dù vậy, Diệp Phàm vẫn không sợ hãi, nhờ Bàng Bác chống đỡ công kích của đối thủ cho mình một chút. Ngay sau đó, anh ấy liền vận lực, nhất thời bí pháp chữ giai khai mở, hàng loạt bóng ảnh xuất hiện. Sau đó, nó lại một lần nữa dung nhập vào cơ thể Diệp Phàm. Tới đây, cầm cây kiếm vàng rực trong tay, anh ấy liền phóng người lên không trung. Khi cây kiếm lan tỏa ra hào quang sáng chói, cũng là lúc nó tách ra làm 4. Ngay sau đó, cây kiếm kia liền lao tới, rồi đâm mạnh vào trận pháp mà thành nữ Âm Dương giáo tạo ra, khiến vòng âm dương kia liền xuất hiện vết nứt. Chẳng mấy chốc, nó đã tan vỡ, thân hình nữ nhân kia bị Diệp Phàm lao tới tẩn cho một trận, khiến cô ta cũng phải kinh ngạc. Đến đây, cô ta lập tức dùng ra âm dương đồ, tạo ra không gian mau chóng bỏ chạy. Đáng tiếc, Diệp Phàm lại không thể tha được. Ngay lập tức, anh ấy cùng Bàng Bác lao tới truy đuổi không cho mụ ta chạy thoát. Và liệu rằng tiếp theo, cuộc chiến sẽ còn gay cấn thế nào? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.